Anh và em yêu nhau, ngày tháng trôi mau vì ta chẳng nói chuyện gì với nhau. Ngồi bên nhau, cầm điện thoại thật lâu. Và có nhiều lúc em giận dỗi khi anh chẳng muốn khoe em với thiên hạ hiếu kỳ. Ôi tình yêu, ngày xưa đẹp lắm ơi. Em cứ nói một lời, chỉ vì không ghét inbox thôi. Và thôi ơi, và anh thôi. Anh muốn tình yêu tuyệt vời như ông bà anh. Em sợ cả sáng lắm ý. Ôi tình yêu, ngày xưa đẹp lắm con ơi. Những dòng thư tay viết thôi, những lời ngây ngô đầu môi. Bao thời ấy đừng dừng lắm con ơi, trong tay nhau một giây tôi là nhớ nhau cả đời. Và đó là lời ông nói với anh, ông có một tình yêu tươi xanh. Năm ơi em có hiểu lòng anh muốn có một tình yêu xanh ngát xanh.